Tối hôm đó, cả xóm tôi mất điện. Mọi thứ chìm vào bóng tối. Máy tính tắt, internet biến mất. Những tiếng karaoke quen thuộc ngoài xóm cũng im bặt. Nhưng điều khiến tôi bất ngờ nhất không phải là căn nhà tối đi, mà là chỉ vài phút sau, tôi phát hiện lòng mình cũng bắt đầu tối theo. Tôi đã nghĩ đêm mất điện đó chỉ là một sự cố bình thường. Nhưng sau 3 tiếng đồng hồ trong bóng tối, tôi nhận ra một điều. Có những ánh sáng không đến từ bóng đèn, và cũng có những bóng tối không nằm ngoài trời. Người tu cũng vậy. Nếu không có nguồn điện tâm linh thì niềm hạnh phúc không tồn tại. Lúc mới cúp điện, tôi cầm máy quay đi ra vườn. May mắn là trong vườn vẫn còn 4 chiếc đèn năng lượng mặt trời. Ánh sáng yếu thôi, nhưng vừa đủ để những bụi cây, những lối đi và những tán lá hiện lên trong màn đêm. Tôi bắt đầu quay. Từng góc vườn, từng khoảng sáng tối, từng chiếc lá rung nhẹ trong gió. Khung cảnh đẹp một cách lạ thường. Một vẻ đẹp mà những đêm có điện tôi ít khi để ý. Quay xong, tôi chuyển sang ghi âm. Đêm hôm đó yên tĩnh hiếm thấy. Không có tiếng nhạc, không có tiếng hát, không có tiếng xe cộ. Chỉ còn tiếng dế, tiếng ếch nhái và vài tiếng chó sủa vọng lại từ rất xa. Tôi biết những âm thanh ấy sẽ trở thành những tư liệu quý cho các video sau này. Tôi thấy vui. Ít nhất, mình vẫn làm được điều gì đó có ích trong lúc mất điện. Có khi nào bạn ngồi nghe tiếng dế kêu chưa? Nó rất thú vị. Nhưng rồi, tôi quay xong, ghi âm xong, tôi ngồi xuống chiếc ghế đá ngoài sân, và lần đầu tiên trong tối hôm đó, không còn gì để làm nữa. Trước mặt tôi là khu vườn tối, phía trên là bầu trời đêm, xung quanh là tiếng côn trùng đều đặn, mọi thứ đều rất yên, chỉ có lòng tôi là không yên. Tôi ngồi im, nghe tiếng dế, nghe tiếng gió, và nghe cả những suy nghĩ đang chạy trong đầu mình. Điện khi nào mới có lại? Có ai đang cần mình trả lời tin nhắn không? Có việc gì đang bị gián đoạn không? Tôi không làm được gì cả. Chỉ có thể ngồi đó, trong bóng tối. Tôi tự hỏi, tại sao một buổi tối yên tĩnh như vậy lại khiến mình lo lắng? Bởi vì tôi quen với việc luôn kết nối, quen với việc luôn làm một điều gì đó, quen với việc chỉ cần mở máy tính lên là thấy mình đang tiến về phía trước. Nhưng khi điện mất, mọi thứ dừng lại. Tôi cũng buộc phải dừng lại. Và tôi nhận ra một điều. Hóa ra thứ làm mình bất an không phải là bóng tối bên ngoài, mà là cảm giác mất đi sự kiểm soát. Nhưng rồi một câu hỏi khác xuất hiện. Nếu bên ngoài tối đi, liệu bên trong mình có nhất thiết phải tối theo không? Hay vẫn còn một thứ ánh sáng khác? Một thứ không phụ thuộc vào dây điện, sóng wifi hay màn hình máy tính? Tôi liên hệ với mình đang tu luyện. Trong xã hội ở thùng thuốc nhuộm này, làm thế nào để mình không bị thuốc nhuộm dính vào mình? Cũng như mất điện, làm sao cho mình không phụ thuộc quá nhiều vào wifi, máy tính và điện thoại? Có lẽ chính từ câu hỏi đó mà tôi đứng dậy. Tôi vào phòng, lấy chiếc đèn pin cắm trại quen thuộc, mở sách Đại Pháp ra đọc. Ánh sáng từ chiếc đèn pin rất nhỏ, không đủ làm sáng căn phòng, nhưng đủ để soi sáng từng trang sách. Tôi đọc, trong khi bên ngoài vẫn là màn đêm. Tôi đọc khoảng 1 tiếng rưỡi đồng hồ, và trong lúc đọc, một nhận thức bất ngờ xuất hiện. Điện có thể mất, internet có thể mất, công việc có thể tạm dừng, nhưng tâm người ta không nhất thiết phải tối theo hoàn cảnh. Tôi tự hỏi, điều gì thực sự giúp một người đi qua bóng tối? Là chờ ánh sáng bên ngoài xuất hiện, hay là giữ được ánh sáng bên trong mình? Có lẽ tôi chưa có câu trả lời trọn vẹn. Nhưng tối hôm đó,
tôi bắt đầu hiểu hướng mình cần tìm. Tôi hiểu rằng, nếu không có nguồn điện tâm linh, thì niềm hạnh phúc mãi không tồn tại. Bạn có nghĩ vậy không? Sau đêm đó, có một câu hỏi cứ ở lại trong đầu tôi. Nếu điện không có trong một tuần, tôi sẽ thế nào? Tôi có thật sự ngồi yên được không? Không máy quay, không máy tính, không sách, không dự án, không công việc, không thứ gì để chứng minh rằng mình đang sử dụng thời gian một cách hữu ích. Chỉ còn mình và chính mình. Tôi không có câu trả lời. Đến bây giờ vẫn vậy. Nhưng có lẽ lần đầu tiên tôi nhận ra, điều khó nhất không phải làm điều gì đó, mà là không làm gì cả. Điều khó nhất không phải lao động, mà là đối diện với những chuyển động rất nhỏ trong lòng mình, những thứ bình thường bị tiếng ồn của cuộc sống che lấp. Từ đó tôi nghĩ đến rất nhiều người. Những người sống ở nơi không có điện ổn định. Những người ở một mình. Những người đang trải qua những giai đoạn tối tăm của cuộc đời. Có những bóng tối không phải do mất điện. Có người mất việc. Có người mất sức khỏe. Có người mất người thân. Có người mất phương hướng. Những lúc như vậy, thứ con người cần nhất đôi khi không phải là một ngọn đèn, mà là một điểm tựa trong tâm. Một điều gì đó giúp họ không gục xuống khi hoàn cảnh thay đổi. Với tôi, đọc sách chuyển Pháp Luân là lời giải duy nhất. Nó sẽ quyết định tôi nên làm gì và nghĩ gì. Khoảng 3 tiếng sau, điện sáng trở lại. Cả căn nhà bừng sáng. Chiếc modem sáng đèn. Máy tính khởi động lại. Mọi thứ trở về như cũ. Tôi thấy nhẹ nhõm. Rất nhẹ nhõm. Nhưng lần này cảm giác ấy khác trước. Bởi tôi vừa trải qua 3 tiếng đồng hồ mà không hề vô nghĩa. Tôi nhìn ra khu vườn. Những chiếc đèn năng lượng mặt trời vẫn đang phát sáng âm thầm ở đó. Tôi chợt thấy chúng giống một điều gì đó trong đời sống. Có những ánh sáng không quá mạnh, không rực rỡ. Nhưng khi mọi thứ xung quanh tối đi, ta mới biết chúng quý giá đến thế nào. Bạn có nghĩ vậy không? Điện sáng giúp tôi nhìn thấy căn phòng. Nhưng đêm mất điện hôm đó giúp tôi nhìn thấy chính mình. Và đôi khi, điều quan trọng nhất không phải là bên ngoài có sáng hay không, mà là trong lòng mình còn giữ được bao nhiêu ánh sáng. Nếu một ngày điện thoại, internet và công việc đều tạm dừng lại, điều gì sẽ còn ở lại với bạn? Bạn vui lòng để lại ý kiến của mình trong phần bình luận của video này. Tôi rất muốn đọc chia sẻ của bạn. Biết đâu, mỗi chúng ta đều đang mang trong mình một ngọn đèn nhỏ mà chính mình chưa từng nhận ra. Cảm ơn bạn đã xem video. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.